Hi guys, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Khám phá Dubai. Hôm nay thì mình muốn giới thiệu cho mọi người một cái tour du lịch rất đặc biệt là Dubai Marina. Khi mà nhắc đến Dubai Marina thì các bạn sẽ nghĩ ngay đến cái bến du thuyền lớn nhất của Dubai. Nhưng ngày hôm nay thì mình sẽ không giới thiệu về những cái chiếc du thuyền, mà mình muốn giới thiệu cho các bạn một cái tour rất đặc biệt có tên gọi là Love Boat Dubai. Đó là lướt sóng trên biển với chiếc thuyền chạy tốc độ cao để được ngắm hoàng hôn. Tour này sẽ rất thú vị cho các bạn nào mà ưa mạo hiểm và yêu thích hoàng hôn trên biển. Ở tour này các bạn sẽ được ngắm những địa điểm du lịch nổi tiếng của Dubai từ đằng xa này, như là khách sạn Cánh Buồm 7 sao này và khách sạn Atlantis, cũng như vịnh Dubai Marina về đêm. Các bạn sẽ thoải mái chụp những cái bức ảnh rất là đẹp với hoàng hôn trên biển, khách sạn 7 sao như là khách sạn Atlantis, vì người lái tàu sẽ dừng lại và dành thời gian cho các bạn. Với 90 phút trên biển, mình nghĩ rằng các bạn sẽ yêu thích cái tour này. Mà nếu như các bạn đi cùng với bạn bè và gia đình của mình thì rất là thú vị, vì sẽ có được rất là nhiều những cái bức ảnh kỷ niệm đẹp và cùng nhau hò hét. Nghe có vẻ rất là thú vị đúng không ạ? Sau đây thì hãy cùng mình khám phá xem cái tour này nó thú vị như nào nhé. Let's go!